Mến chào cô chú anh chị và các bạn đã đến với kênh ẩm thực và cuộc sống. Hôm nay kênh xin chia sẻ với cô chú anh chị và các bạn cách để làm một chậu xương rồng xen đá bằng rau câu nha. Chậu xen đá xương rồng rất là xinh xắn, sống động như thật. Nguyên liệu của mình gồm có 2 gói rau câu, 300ml nước cốt dừa và 100ml sữa tươi, 300g đường cát, khuôn silicon, 1 ít gấc, thanh long, cà phê và nước trà xanh. Bây giờ mình sẽ đi trộn rau câu với đường cát trước nha. Thì mục đích của việc trộn rau câu với đường cát trước là để khi mà mình hòa tan cái rau câu vào trong nước nó không bị vón cục nha. Rồi cho vào đây một ít lá dứa. Để nấu đến khi nào mà rau câu của mình trong, sôi lên, trong lên như thế này là rau câu chín nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi đổ cái chậu trước nha. Thì cái chậu mình hôm nay mình sẽ đổ cái màu nâu nâu. Màu nâu nâu đó mình sẽ pha từ nước cốt dừa màu trắng, nước cốt dừa và màu đen của cà phê. Đấy, mình pha lại như thế nào mà mình cảm thấy cái màu mình ưng ý là được nha. Đầu tiên thì mình sẽ đổ một cái lớp dày ở dưới trước, một cái đế ở dưới trước nha. Do mình làm cái chậu xen đá cho nên cái độ sâu của cái chậu không cần phải sâu quá nha, vừa vừa là được. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi đổ xương rồng và xen đá nha. Thì để đổ cái xương rồng với cái xen đá thì chúng ta đổ cái đỉnh lá, chúng ta sẽ đổ cái màu đỏ đỏ hồng hồng một xíu nha, để cho nó thật. Thì chỗ này chúng ta sẽ pha hai màu, đó là màu thanh long và màu gấc lại với nhau để được cái màu đỏ. Đối với cái chậu xương rồng thì chúng ta sẽ cho vào một ít cái màu đỏ ở dưới trước. Còn đối với cái chậu xen đá thì chúng ta sẽ tráng cho cái rau câu màu đỏ này vào, chúng ta tráng qua, sơ qua rồi tiếp tục mình sẽ đi pha cái màu xanh nha. Màu xanh hôm nay thì kênh sẽ sử dụng màu xanh của bột trà xanh nha. Đối với những cái khuôn mà nó cái miệng nó nhỏ quá thì chúng ta có thể dùng cái ống bơm để mình bơm vào như vậy nha.
Chúng ta có thể đổ thêm một vài cái bông hoa nhỏ để một lát mình có cần trang trí thêm thì chúng ta sẽ trang trí thêm nha. Rồi bây giờ cái đế của cái chậu nó đã vừa xe mặt rồi thì chúng ta sẽ đổ tiếp cái thành của cái chậu nha. Thì chúng ta sẽ sử dụng một cái khuôn nhỏ hơn mình đặt vào bên trong. Tương tự như lúc nãy thì chúng ta sẽ pha cái tỷ lệ của màu trắng nước cốt và màu đen của cà phê giống như lúc ban đầu mà chúng ta đổ cái đế nha, để cho cái chậu của mình nó đồng nhất một màu. Rồi chúng ta sẽ dùng ống bơm vào từ từ. Để cho cái khuôn nhỏ này nó cố định, nó không có bị chạy tới chạy lui, chúng ta nên cho vào đây một ít nước nha. Tại vì khi chúng ta mà cho cái rau câu ở ngoài nó vô nhiều quá nó sẽ bị trôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy xương rồng ra nha. Với những cây xương rồng và những cái chậu sen, những cái hoa sen đá rất là dễ thương. Chúng ta đã đổ xong các cái cây xương rồng, các cái bụi sen đá đủ để trang trí rồi thì chúng ta sẽ trang trí nha. Đợi cái chậu của chúng ta đông cứng rồi thì mình sẽ lấy ra nha, để trang trí nha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái chậu ra khỏi khuôn nha. Cái chậu của mình ở chỗ này nó hơi bị lõm một xíu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho một ít cái rau câu mà còn dư, chúng ta xắt vụn ra như thế này để làm giống như các cái viên sỏi, viên đá nhỏ đấy. Chúng ta sẽ cho vào gần đầy luôn, hoặc là có thể đầy bằng cái thành của cái chậu luôn nha. Sau đó chúng ta sẽ đặt những cái chậu xương rồng và sen đá lên.
những cái bông hoa nhỏ nhỏ này chúng ta có thể gắn nó vào trong cái đỉnh của cái hoa xương rồng nè. Đây là mình đã trang trí xong. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong một chậu xương rồng sen đá bằng trâu câu vô cùng xinh xắn rồi, và cũng rất là đơn giản đúng không ạ? Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã quan tâm theo dõi, ủng hộ kênh bằng cách like và share. Và đừng quên click vào biểu tượng cái chuông để nhận thông báo khi kênh ra clip mới nha. Cô chú anh chị nào chưa đăng ký vui lòng đăng ký để ủng hộ kênh nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.